Khi hàng trăm tỷ con cua con đồng loạt tràn từ biển lên bờ tụ tập thành từng đoàn quân, cả đường bờ biển bỗng chốc bị nhuộm thành một màu đỏ rực. Những chú cua đỏ bé nhỏ này vì sao lại tái hiện một kỳ quan thiên nhiên rung động lòng người đến vậy? Ở phía đông Ấn Độ Dương có một hòn đảo núi lửa kỳ diệu mang tên đảo Giáng sinh. Trên đảo này, hơn 70% dân số là người gốc Hoa. Và nơi đây còn có một loài sinh vật độc nhất vô nhị, đó là cua đỏ đảo Giáng sinh. Vào tháng 11 hàng năm, khi ánh nắng trên Ấn Độ Dương trở nên gay gắt hơn, thì nhiệt độ nước biển cũng theo đó mà tăng cao. Gió mùa mang đến những đợt sóng nhiệt đầu tiên. Độ ẩm mà nó đem lại đã đánh thức đội quân khổng lồ đang ngủ vùi dưới lòng đất. Đó chính là loài cua đỏ đảo Giáng sinh. Khi hơn 50 triệu con cua trưởng thành đồng loạt tràn ra khỏi hang, chúng tự nguyện tập hợp vì cùng một mục tiêu. Cuộc di cư này đã kéo dài hơn 1 triệu năm. Một kỳ quan khiến cả thế giới phải kinh ngạc chính thức bắt đầu. Cua đỏ cùng nhau tụ hội từ khắp mọi ngóc ngách trên đảo. Để duy trì nòi giống, chúng kết thành từng đoàn đông đúc rồi tiến thẳng về phía đại dương. Chặng đường này chỉ khoảng 2 km. Thử thách đầu tiên chính là khu dân cư của con người. Đây là một trở ngại chưa từng có đối với loài cua này. Những con nhỏ có thể len lỏi qua khe hở, nhưng những con to hơn thì chỉ còn cách leo trèo để vượt qua. Trong 6 cặp chân của cua đỏ thì 2 cặp đầu là càng dùng để bắt mồi và phòng thủ. 4 cặp còn lại là những đôi chân chuyên dùng để di chuyển. Phần cuối của chân có cấu tạo móc giúp chúng có khả năng leo trèo vượt trội. Vào mùa di cư, để bảo vệ cua đỏ, người dân địa phương không chỉ phong tỏa một số con đường mà còn xây dựng những cây cầu đặc biệt để chúng có thể chậm rãi băng qua những tuyến đường đông đúc nhất. Thậm chí còn thiết lập cả hệ thống đường hầm ngầm dẫn lối, tạo điều kiện thuận lợi cho hành trình di cư của cua đỏ. Với những con di chuyển chậm chạp, người dân còn chu đáo giúp chúng tăng tốc bằng tay. Thế nhưng, trên con đường di cư mỗi năm vẫn có hàng triệu con cua đỏ bỏ mạng. Trước khi bắt đầu hành trình, để tránh mùa khô khắc nghiệt, chúng đã ẩn mình trong hang suốt 5 tháng liền. Trong khoảng thời gian đó, chúng không hề ăn uống. Vì vậy khi xuất phát, chúng đói khát vô cùng. Trên đường di cư, chúng sẽ ăn mọi thứ có thể ăn được. Thậm chí là cả xác của đồng loại. Khi vượt qua khu dân cư đến được cánh rừng chỉ cách bờ biển một bước chân, thì chúng lại phải đối mặt với một kẻ thù còn chết chóc hơn. Đó chính là loài kiến vàng điên. Chúng theo thuyền của con người đến đảo Giáng sinh vào đầu thế kỷ 20. Trên hòn đảo tách biệt với thế giới này, kiến vàng điên là loài xâm lấn nên gần như không có kẻ thù. Số lượng của chúng tăng vọt hình thành nên những siêu quần thể khổng lồ. Chúng rình rập ngay trên con đường di cư của cua đỏ. Chỉ cần có con cua đỏ nào xâm nhập vào lãnh địa của chúng thì sẽ lập tức bị cả bầy tấn công. Chúng phun axit hữu cơ vào mắt và miệng đối phương khiến cua đỏ mù lòa và mất phương hướng. Cuối cùng, cua đỏ sẽ bị chết do mất nước dưới nắng gắt và trở thành thức ăn cho kiến vàng điên. Theo ước tính của các nhà sinh vật học, trước khi kiến vàng điên bùng nổ xâm chiếm diện rộng, số lượng cua đỏ đảo Giáng sinh có thể đã vượt quá hàng trăm triệu cá thể. Ngày nay, chúng chỉ còn bị giới hạn ở mức khoảng 50 triệu con. Dẫu trải qua muôn vàn hiểm nguy, mỗi năm vẫn có hàng chục triệu con cua đỏ vượt thoát khỏi rừng mưa rồi tràn ra biển như những ngọn lửa đỏ rực phủ kín bờ cát. Cua đỏ đảo Giáng sinh vốn có nguồn gốc từ biển nhưng đã hoàn toàn thích nghi với cuộc sống trên cạn. Trong suốt vòng đời, chúng dành hơn 90% thời gian sống trên đất liền, chỉ khi sinh sản mới buộc phải quay lại đại dương, bởi trứng của chúng chỉ có thể phát triển trong môi trường nước biển. Điều này tạo nên một nghịch cảnh trớ trêu. Chúng vốn là loài cua, nhưng lại không biết bơi. Chúng sợ hãi đại dương, nhưng lại chẳng có lựa chọn nào khác. Cua đỏ buộc phải đẻ trứng khi thủy triều dâng lên mức cao nhất. Điệu nhảy hoan ca của chúng khiến quá trình sinh sản càng thêm hối hả. Mỗi con cua cái có thể đẻ khoảng 100.000 trứng vào sóng biển. Chỉ trong vòng 2 đến 3 đêm ngắn ngủi sẽ có hàng nghìn tỷ trứng được cuốn ra biển. Những quả trứng này lập tức nở thành ấu trùng tự do bơi lội trong nước.
Phần lớn trong số chúng sẽ bị các sinh vật biển ăn mất hoặc bị sóng đánh trôi dạt vào đại dương sâu thẳm, không bao giờ quay lại. Chỉ có một số ít may mắn có thể sống sót trong biển cả suốt 1 tháng và phát triển thành thế hệ cua đỏ con mới. Vào đêm Giáng sinh tháng 12, khi thủy triều dâng lên cao nhất, những chú cua đỏ con lại được sóng biển đưa về bờ đảo Giáng sinh. Chúng chen chúc san sát bên nhau nhuộm đỏ rực cả bãi biển. Những con cua đỏ mới nở chỉ nhỏ bằng hạt vừng. Nếu muốn sống sót, chúng buộc phải đi lại con đường mà cha mẹ đã từng vượt qua để trở về nơi cư trú của cha mẹ chúng. Nơi có vô số hang động ẩm ướt chính là chỗ dựa sinh tồn của chúng trên hòn đảo này. Con đường trở về của cua con còn nguy hiểm hơn cả hành trình của cha mẹ chúng. Sau khi đẻ trứng, cua đỏ trưởng thành sẽ nghỉ ngơi một thời gian trên bãi biển trước khi quay về nơi cư trú. Trong khoảng thời gian này, một số con trưởng thành di chuyển chậm có thể vô tình gặp lũ cua con vừa trở về. Khi ấy, đôi lúc sẽ xảy ra cảnh cua trưởng thành ăn nhầm chính ấu thể của đồng loại. Thế là những con cua con mềm yếu vừa mới nở đã bị nuốt chửng. Một khung cảnh khắc nghiệt và tàn nhẫn của tự nhiên, không hề có sự nhân nhượng. Những cảnh tượng kinh điển này cứ thế tái diễn trên bãi biển. Rõ ràng, cua trưởng thành chẳng hề cần đến việc nuôi con để dưỡng già. Đám cua con buộc phải nhanh chóng rời khỏi bãi biển. Chúng phải trèo qua những con đê chắn sóng cao như bức tường thành để tiến đến mép rừng rậm rạp và phức tạp. Sâu trong rừng mưa, loài kiến vàng điên, kẻ từng gieo rắc nỗi kinh hoàng cho cha mẹ chúng cũng đang rình rập. Chỉ những con cua con vượt qua được chuỗi thử thách khắc nghiệt này mới có cơ hội sống sót đến Giáng sinh năm sau và trưởng thành trong suốt 5 năm tiếp theo. Cuối cùng lại tiếp tục hành trình sinh sản của cha mẹ chúng để duy trì sự sống bất tận của loài cua đỏ trên hòn đảo này. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé.